Xin chào các bạn. Vào ngày 31 tháng 12 năm 1992, đất nước Tiệp Khắc chính thức tan rã sau hơn 7 thập kỷ tồn tại và được phân tách thành hai quốc gia độc lập là Cộng hòa Séc và Cộng hòa Slovakia. Sự kiện ấy được gọi là cuộc ly hôn nhung khi hai bên chia tay trong hòa bình chứ không xảy ra tình trạng bất ổn như Liên Xô hay Nam Tư. Thời gian sau đó họ vẫn giữ mối quan hệ khăng khít và bằng chứng là mỗi khi có tổng thống hay thủ tướng mới nhậm chức thì chuyến thăm đầu tiên gần như luôn hướng về quốc gia láng giềng. Tuy nhiên giữa hai bên cũng tồn tại không ít khác biệt, nhất là về vấn đề ngoại giao mà chủ yếu liên quan đến cuộc chiến tại Ukraine. Vậy Tiệp Khắc sau khi tan rã như thế nào? Giữa Séc và Slovakia có gì giống và khác nhau? Lịch sử hình thành Tiệp Khắc. Sau Thế chiến thứ nhất, đế quốc Áo Hung của gia tộc Habsburg từng một thời khuynh đảo châu Âu, giờ đây tan rã thành nhiều mảnh nhỏ. Từ đó xuất hiện Tiệp Khắc, bao gồm 4 khu vực là Bohemia, Moravia Silesia, Slovakia và Carpathian Ruthenia. Còn thủ đô được đặt tại Praha, thành phố lớn nhất của cả nước, nhưng nằm lệch hẳn về phía Tây. Về thành phần sắc tộc thì người Séc và người Slovak được gộp chung là người Tiệp Khắc, chiếm đến 64,8% dân số, trong khi người Đức là 23,1%, người Hungary là 5,5%, người Rusin và người Ukraine chiếm 3,4%, người Do Thái chiếm 1,3%, người Zigan chiếm 0,5%, còn lại thuộc các sắc tộc khác. Có thể thấy, một số nhóm dân tộc và vùng lãnh thổ có truyền thống lịch sử, chính trị và kinh tế khác nhau, buộc phải hòa nhập vào một cơ cấu nhà nước mới. Điều này gây ra không ít mâu thuẫn. Trong đó, người Séc là nhóm đông nhất đã thống trị chính quyền trung ương ở thủ đô Praha, nhưng sự khác biệt giữa các vùng miền là rất lớn. Ở nửa phía đông, nền kinh tế vẫn còn khá lạc hậu khi phụ thuộc nhiều vào nông nghiệp, trong khi nửa phía tây là một trong những khu vực được công nghiệp hóa mạnh mẽ nhất châu Âu. Tại đây, người Séc chiếm đa số và nắm giữ những công ty lớn nhất. Tuy nhiên, xét về tổng thể, thì người Đức mới là bên nắm giữ hầu hết các ngành công nghiệp nhẹ và công nghiệp nặng. Do đó, khi đại khủng hoảng kinh tế thế giới nổ ra vào năm 1929, chính quyền trung ương đã hỗ trợ người Séc và bỏ mặc người Đức. Từ đây, mâu thuẫn sắc tộc ở Tiệp Khắc trở nên gay gắt và càng tồi tệ hơn khi Đảng Quốc xã thắng cử tại Đức và Adolf Hitler trở thành nhà lãnh đạo mới. Tình hình tại châu Âu dần nóng hơn bao giờ hết, cuối cùng bùng phát thành Thế chiến thứ hai. Trong thời kỳ này, Đức chiếm đóng Tiệp Khắc, đồng thời thực hiện những hành vi diệt chủng nhắm đến người Do Thái và người Zigan. Đến năm 1945, sau khi cuộc xung đột kết thúc, thì không chỉ tình hình nhân khẩu học ở Tiệp Khắc thay đổi, mà cả đường biên giới cũng đổi khác khi mất đi khu vực Carpathian Ruthenia vào tay Liên Xô. Họ cũng chuyển sang một mô hình chính trị mới, với Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Tiệp Khắc được thành lập vào năm 1948. Trong những thập niên sau đó, dù đây là quốc gia giàu có bậc nhất Đông Âu, nhưng chính quyền vẫn luôn tồn tại mâu thuẫn với Moscow. Cuối cùng hình thành nên phong trào mùa xuân Praha, đòi tự do hóa và cải cách kinh tế. Đáp lại thì Liên Xô đem quân vào Tiệp Khắc đàn áp và gây chia rẽ sâu sắc trong phong trào cộng sản trên toàn thế giới, khiến Rumani, Albania và Trung Quốc đều có những động thái chỉ trích gay gắt. Về phía Tiệp Khắc, họ vẫn tiếp tục mô hình kinh tế tập trung, nhưng nó ngày càng đem lại ít hiệu quả, cuối cùng dẫn đến sự sụp đổ của khối Đông Âu. Riêng Tiệp Khắc cũng tàn rã trong hòa bình, trở thành hai quốc gia mới là Séc và Slovakia. Những vấn đề địa lý. Dù đã bị chia đôi bản đồ, nhưng hai quốc gia này vẫn cùng chia sẻ một phần linh hồn của dãy Carpathian và vùng Trung Âu cổ kính. Cả hai đều là quốc gia không giáp biển và chịu ảnh hưởng của khí hậu ôn đới với 4 mùa trong năm. Nhưng khi nhìn sâu vào cấu trúc địa hình thì sự khác biệt cũng dần hiện ra. Trong đó, Cộng hòa Séc có tổng diện tích là 78.871 km². Nước này sở hữu đường biên giới dài 2.290 km, lần lượt giáp với Ba Lan ở phía Bắc, Đức ở phía Tây, Áo ở phía Nam và Slovakia ở phía Đông. Thủ đô của đất nước đặt tại Praha, nằm cách biển Adriatic 480 km và cách biển Baltic là 430 km. Về địa hình thì Cộng hòa Séc sở hữu các đồng bằng được bao quanh bởi đồi núi thấp, trong đó điểm cao nhất đất nước là đỉnh Sniatka, nằm cách mực nước biển 1.603 m trên biên giới phía Bắc với Ba Lan. Từ thế kỷ 16, nhiều du khách đã đổ xô đến đây để nghỉ dưỡng và tận hưởng không khí trong lành. Nhờ địa hình không quá hiểm trở, địa điểm này cũng là nơi lý tưởng cho các hoạt động leo núi và đi bộ đường dài.
trong khi Cộng hòa Slovakia có tổng diện tích khiêm tốn hơn với 49.035 km². Nơi đây sở hữu đường biên giới dài 1.653 km, lần lượt giáp với Ba Lan ở phía Bắc, Ukraine ở phía Đông, Hungary ở phía Nam, Áo ở phía Tây và Séc ở phía Tây Bắc. Tương tự như nước láng giềng, Slovakia cũng không giáp biển, với thủ đô Bratislava cách biển Adriatic khoảng 380 km, còn khoảng cách tới biển Baltic lên đến 670 km. Về địa hình thì Slovakia có nhiều núi non hơn và các đồng bằng nhỏ nằm ở phía nam. Đặc điểm nổi bật nhất là dãy Tatra với 29 đỉnh cao hơn 2.500 m và nằm trên biên giới phía bắc giáp Ba Lan. Trong đó đỉnh Gelachowski cách mực nước biển 2.654 m là địa điểm cao nhất cả nước. Do độ dốc lớn, gió mạnh và nhiều sương mù nên chỉ có thành viên của Liên đoàn leo núi quốc tế mới được phép tự mình leo lên đỉnh ngọn núi này. Còn các du khách khác phải đi cùng một hướng dẫn viên được cấp chứng chỉ. Bên cạnh đồi núi, Slovakia còn sở hữu rất nhiều hang động, trong đó có 30 địa điểm mở cửa cho công chúng và 5 hang động được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Đó là hang băng Dobšina, hang Domika, hang Gombasek, hang Zasovka và hang Okchinska. Nhìn chung, địa hình của Slovakia tương đối đồng nhất, còn Séc có sự phân chia giữa các khu vực. Đất nước này có 3 vùng đất lịch sử, bao gồm Bohemia ở phía Tây, Moravia ở phía Đông và Silesia ở phía Đông Bắc. Mỗi nơi lại xoay quanh những dòng chảy khác nhau. Cụ thể thì ở Bohemia, sông Vltava dài 431 km là con sông dài nhất chảy trong nội địa Séc. Nó đi từ phía nam qua thủ đô Praha trước khi nhập vào sông Eber, rồi chảy qua biên giới Đức và đổ vào biển Bắc. Còn ở Silesia thì sông Oder có 112 km nằm trong lãnh thổ Cộng hòa Séc. Nó chảy về phía Bắc tạo thành một đoạn biên giới giữa Ba Lan và Đức rồi đổ ra biển Baltic. Tại Moravia thì sông Morava có tổng chiều dài 352 km với 269 km chảy trong lãnh thổ Séc, còn 83 km tạo thành ranh giới giữa Slovakia với các nước láng giềng phía Tây. Trên biên giới Áo, nó hợp lưu với sông Danube, dòng chảy quan trọng nhất ở châu Âu, sau đó đi qua thủ đô Bratislava của Slovakia, rồi tiếp tục tiến về phía đông và đổ vào Biển Đen. Có thể nói Cộng hòa Séc có hệ thống sông phức tạp hơn với chiều dài các dòng chảy là khoảng 70.000 km, trong đó có 664 km phù hợp cho giao thông đường thủy. Còn Slovakia sở hữu ít sông lớn hơn nhưng lại kết nối trực tiếp với sông Danube và tổng cộng các dòng chảy ở nước này có chiều dài là 49.774 km với 172 km đường thủy. Tóm lại, hai quốc gia này tuy có nhiều điểm tương đồng về vị trí địa lý và khí hậu nhưng vẫn tồn tại không ít điểm khác biệt. Trong khi Séc nổi bật với hệ thống sông ngòi dày đặc và các vùng đồng bằng tương đối bằng phẳng, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển nông nghiệp cũng như giao thông nội địa, thì Slovakia lại sở hữu nhiều đồi núi hơn, đặc biệt là dãy Tatra hùng vĩ, cùng với hệ thống hang động phong phú, tạo điều kiện cho du lịch sinh thái và các hoạt động ngoài trời phát triển mạnh mẽ. Sự khác biệt về dân cư. Vào thời điểm Tiệp Khắc được thành lập, nửa phía Tây có nền công nghiệp hùng mạnh và được đô thị hóa từ sớm, nên sở hữu dân số đông đúc và nền kinh tế thịnh vượng. Trong khi nửa phía Đông lại bị lạc hậu và nghèo nàn hơn nhiều, với phần lớn người dân vẫn sống ở nông thôn và làm nông nghiệp. Còn chính phủ ở Praha do người Séc nắm giữ nên họ đã đưa ra các chính sách Séc hóa nhằm thống nhất quốc gia theo hướng có lợi cho cộng đồng đông dân nhất. Theo đó, ngôn ngữ chính thức là tiếng Tiệp Khắc, nhưng thực tế là tiếng Séc với một số từ vựng tiếng Slovak. Dù hai ngôn ngữ này có sự tương đồng nhất định với khả năng thông hiểu cao, nhưng cũng cho thấy sự thiên vị với nửa phía Tây. Hơn nữa, do người dân Slovakia chủ yếu là nông dân, với tầng lớp trung lưu rất ít ỏi, nên chính phủ Tiệp Khắc đã đưa nhiều người Séc có trình độ cao sang khu vực phía Đông để làm giáo viên, kỹ sư, công chức. Dù vậy thì với nền kinh tế kém phát triển, thiếu nhà máy và công xưởng, nên số lượng người di cư cũng hạn chế. Đó là chưa kể đến hệ thống cơ sở hạ tầng, khi Slovakia có ít đường sắt, đường bộ, đường đại học và bệnh viện hơn so với Séc. Vì vậy, người dân phía Tây không muốn từ bỏ điều kiện sống và cơ hội việc làm để chuyển sang phía Đông, trừ một số ít được chính quyền điều động. Đặc biệt trong giai đoạn đầu thành lập, Tiệp Khắc có cộng đồng người Đức đông đảo, chiếm đến 23,1% dân số và tập trung hoàn toàn ở phía Tây. Do đó, khi thống kê, chính phủ đã gộp chung người Séc và người Slovak thành người Tiệp Khắc để tạo thế áp đảo về số lượng.
Trong bối cảnh ấy, việc khuyến khích người Séc di cư về phía đông cũng có nghĩa là tỷ lệ người Đức ở phía Tây sẽ ngày càng cao và có nguy cơ gây ra bất ổn xã hội. Đồng thời việc này có thể khiến cho người Slovak cảm thấy bất mãn và họ sẽ không muốn bị gộp chung với người Séc thành người Tiệp Khắc nữa. Sau Thế chiến thứ hai, quốc gia này đã trải qua biến động về nhân khẩu học. Theo đó, người Do Thái gần như hoàn toàn biến mất, người Zigan thì chỉ hiện diện ở phía đông, còn người Đức, nhóm dân tộc thiểu số lớn thứ hai, hầu hết đã bị trục xuất do họ bị cáo buộc là những kẻ phản bội và cộng tác với phát xít. Trong khi một số lượng đáng kể người Hungary cũng buộc phải di cư, từ đó làm thay đổi hoàn toàn cơ cấu dân số của Tiệp Khắc. Hệ quả là nhiều vùng, mà nhất là khu vực phía Tây, đất đai bị bỏ hoang và thiếu hụt lao động. Vì vậy, chính phủ đã khuyến khích người Séc và người Slovak đến định cư nhằm tăng cường sự gắn kết giữa hai dân tộc chính của Tiệp Khắc. Bước sang thời kỳ Cộng sản, từ năm 1948 đến năm 1989, việc di cư nội địa lại bị kiểm soát chặt chẽ. Người dân muốn thay đổi nơi cư trú phải đăng ký với chính quyền và chỉ được chấp thuận nếu có lý do chính đáng như công tác, học tập hoặc kết hôn. Điều này khiến việc di cư mang tính tự phát bị hạn chế và hầu như không xảy ra. Dù chính phủ đã áp dụng nhiều chính sách nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển giữa hai vùng, nhưng nửa phía đông vẫn không thể trở thành điểm đến hấp dẫn về kinh tế khi sự chênh lệch giữa hai bên là quá lớn để san lấp hoàn toàn. Trái lại, hàng chục nghìn người Slovak đã di cư sang Séc để tìm kiếm cuộc sống tốt hơn. Một bước ngoặt lớn xảy ra vào năm 1969, sau khi Liên Xô dập tắt phong trào mùa xuân Praha, họ đã biến Tiệp Khắc thành một liên bang, bao gồm hai thực thể là Séc và Slovakia. Từ đây, việc di chuyển cả trong nước và ra nước ngoài đều bị kiểm soát nghiêm ngặt. Tới năm 1989, khi chế độ Cộng sản sụp đổ, thì các rào cản hành chính cũng dần được gỡ bỏ. Song xu hướng di cư chủ yếu vẫn là từ Slovakia sang Séc, chứ không theo chiều hướng ngược lại. Và quá trình này đã bị hạn chế sau khi hai quốc gia tách riêng vào năm 1993. Nhìn chung, Slovakia kém phát triển hơn về kinh tế, công nghiệp và hạ tầng, nên không hấp dẫn về cơ hội sống và việc làm. Ngược lại, nhiều người Slovak đã di cư sang nửa phía Tây của Tiệp Khắc để tìm kiếm cơ hội việc làm và học tập tốt hơn. Cho đến hiện tại, hai bên vẫn có sự khác biệt rõ rệt về cơ cấu dân cư. Vào năm 2024, Cộng hòa Séc có dân số là 10.940.000 người, với mật độ đạt gần 139 người trên 1 km vuông. Quốc gia này cũng có tỷ lệ đô thị hóa cao khi chỉ có 25,45% người dân cư trú tại nông thôn. Còn dân số Slovakia chỉ bằng một nửa nước láng giềng với 5.430.000 người và mật độ là 111 người trên 1 km vuông. Nơi đây có tới 45,97% người dân cư trú ở nông thôn, qua đó cho thấy một cấu trúc phân bố dân cư thưa thớt hơn và thiên về cộng đồng địa phương nhỏ. Cộng hòa Séc hiện nay cũng đa dạng hơn về mặt sắc tộc khi có 61% dân số là người Séc, 5,3% là người Moravia, 1,5% là người Slovak và 0,9% là người Ukraine. Còn lại 31,3% thuộc các nhóm sắc tộc khác. Ở phía bên kia, Slovakia có một xã hội đồng nhất hơn với 83,8% dân số là người Slovak, 7,7% là người Hungary, 1,2% là người Zigan, 0,5% là người Séc, 0,4% là người Rusin, 0,2% là người Ukraine và 6,2% thuộc các nhóm sắc tộc khác. Đặc biệt, hai nước này đều có một cộng đồng người Việt đông đảo. Họ chủ yếu đến đây định cư từ thời Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Tiệp Khắc còn tồn tại. Do đó, tiếng Việt cũng được công nhận là ngôn ngữ thiểu số tại hai nước này. Hiện nay, Cộng hòa Séc có khoảng 100.000 người Việt đang cư trú, với 38% đã được cấp quốc tịch, còn 62% còn lại được cấp quy chế thường trú và tạm trú. Họ chủ yếu sinh sống tại thủ đô Praha và các thành phố lớn khác như Brno, Ostrava, Brzeňa. Ngoài ra còn có một số lượng đáng kể ở huyện Cheb tại biên giới phía Tây giáp với Đức. Còn Slovakia có khoảng 10.000 người Việt đang sinh sống, trong đó 3.000 người đã có quốc tịch, số còn lại được cấp quy chế thường trú và tạm trú. Họ tập trung ở hai đô thị lớn là thủ đô Bratislava ở phía Tây và thành phố Košice ở phía Đông. Văn hóa hai quốc gia sau cuộc ly hôn lịch sử. Về lịch sử, người Séc và người Slovak có chung một nguồn gốc khi đều là các dân tộc thuộc nhóm Tây Slaver, nhưng do yếu tố địa hình và lịch sử mà hai bên phát triển thành những bản sắc khác nhau. Trong đó, người dân Bohemia ở phía Tây nói tiếng Séc tiêu chuẩn, vùng Moravia tại trung tâm có nhiều phương ngữ khác nhau và người dân Slovakia ở phía Đông sử dụng tiếng Slovak với những đặc điểm khác biệt.
Riêng Silesia từng là khu vực có đa số là người Đức và người Ba Lan, nhưng ngày nay cư dân ở đây chủ yếu nói tiếng Séc. Với vị trí trung tâm và địa hình phân tán, vùng Moravia tồn tại nhiều phương ngữ, thay đổi từ Tây sang Đông, tạo thành cầu nối giữa tiếng Séc tiêu chuẩn và tiếng Slovak tiêu chuẩn. Do giữa hai ngôn ngữ có nhiều điểm tương đồng nên có thể thông hiểu khoảng 90%. Tuy nhiên vẫn tồn tại sự khác biệt nhất định về cả ký tự, ngữ âm, ngữ pháp và từ vựng. Theo đó, tiếng Slovak có 15 nguyên âm, gồm 11 nguyên âm đơn và 4 nguyên âm đôi, cùng 29 phụ âm, trong khi tiếng Séc sở hữu 16 nguyên âm, gồm 13 nguyên âm đơn và 3 nguyên âm đôi, cùng 25 phụ âm. Sự khác biệt rõ rệt nhất giữa hai bên là tôn giáo. Điều này bắt nguồn từ thời Trung Cổ và được củng cố trong thời hiện đại. Tại Séc, linh mục Jan Hus từng có những nỗ lực cải cách công giáo từ đầu thế kỷ 15 và chống lại quyền lực của giáo hội ở Vatican. Nhưng kể từ trận núi trắng năm 1620 thì hoàng gia Habsburg đã giành chiến thắng và tìm mọi cách để đè nén tôn giáo mới. Từ đó người Séc tỏ ra thờ ơ với các loại tín ngưỡng. Điều ấy càng được củng cố trong thời kỳ hiện đại, khi vùng đất này tiến hành công nghiệp hóa nhanh chóng, nhất là tại Bohemia. Trong thời kỳ Cộng sản, vai trò của tôn giáo ngày càng suy yếu và giai đoạn từ thập niên 1990 đến nay, số lượng tín đồ tại các thành thị đã suy giảm nhanh chóng. Hiện nay có tới 47,8% dân số Cộng hòa Séc không theo tôn giáo nào, 9,3% theo Công giáo và 30,1% là không khai báo. Trái lại thì ở Slovakia, do địa hình đồi núi và tỷ lệ đô thị hóa thấp nên đời sống tôn giáo vẫn luôn được duy trì mạnh mẽ, gắn chặt với truyền thống gia đình và cộng đồng. Dù vậy, sức ảnh hưởng đã suy giảm nhiều so với thập niên 1980. Hiện nay, nước này có 55,8% dân số theo Công giáo La Mã, 9% là tín đồ Tin lành, 23,8% không tôn giáo và 6,2% không khai báo. Kinh tế và quốc phòng. Bước ra từ cuộc ly hôn nhung, hai quốc gia Trung Âu đã lựa chọn hai con đường phát triển cho riêng mình. Giờ đây, Séc đang tiến nhanh vào quỹ đạo đô thị hóa, còn Slovakia vẫn giữ nhịp sống gắn bó với vùng núi, làng mạc cùng truyền thống bản địa. Trong năm 2024, Cộng hòa Séc có GDP là 344,93 tỷ đô la Mỹ và đứng thứ 13 trong EU. Như vậy, con số GDP bình quân đầu người ở đây đạt 31.529 đô la Mỹ, thấp hơn đáng kể so với con số của EU. Còn Slovakia có GDP khiêm tốn hơn với 140,64 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 18 trong EU và con số bình quân đầu người chỉ là 25.901 đô la Mỹ. Nhưng mức tăng trưởng của họ lại lên đến 2%, cao hơn nhiều so với Séc cũng như nhiều quốc gia khác ở Liên minh châu Âu. Nhìn chung giữa Séc và Slovakia không khác nhau quá nhiều về cơ cấu kinh tế, cả hai đều tập trung vào thế mạnh sản xuất ô tô và chế tạo máy móc, trong khi nhập khẩu những nguyên liệu thô và các bộ phận lắp ráp. Nhưng xét về cả quy mô GDP, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu và thặng dư thương mại thì Cộng hòa Séc đều vượt trội hơn, còn Slovakia có nền kinh tế nhỏ hơn và cũng kém hiện đại hơn. Điều này đã ảnh hưởng đến chính sách tiền tệ của hai nước. Cụ thể thì dù cả hai đều trở thành quốc gia thành viên EU vào năm 2004, nhưng Séc vẫn giữ đồng tiền koruna, còn Slovakia đã áp dụng đồng euro trong đầu năm 2009. Thực tế thì Cộng hòa Séc có vị thế kinh tế đủ tốt để sử dụng đồng euro giống các nước láng giềng, nhưng sau cuộc khủng hoảng nợ châu Âu năm 2009, người dân nước này đã phản đối việc từ bỏ đồng koruna để áp dụng đồng tiền chung euro. Dù theo quy chế EU, nơi đây sẽ chuyển đổi tiền tệ trong tương lai, nhưng hiện tại chính phủ nước này vẫn tiếp tục sử dụng đồng tiền nội địa. Bên cạnh đó, cả Séc và Slovakia đều đang đẩy mạnh ngành công nghiệp quốc phòng. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, vũ khí từng chiếm đến 10% tổng kim ngạch xuất khẩu của Tiệp Khắc, nhưng sau khi khối Warsaw tan rã và quá trình giải trừ quân bị diễn ra vào đầu thập niên 1990, cùng với việc chia tách Tiệp Khắc vào năm 1992, thì ngành công nghiệp quốc phòng của Séc đã suy giảm đáng kể. Nhiều dây chuyền sản xuất xe tăng và thiết bị hạng nặng nằm lại ở Slovakia, trong khi Séc tập trung vào vũ khí hạng nhẹ, đạn dược và hệ thống radar. Tuy nhiên, kể từ sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm 2022, các nhà máy quốc phòng Séc đã tăng sản lượng mạnh mẽ, nhất là trong các lĩnh vực sản xuất đạn dược, xe quân sự, pháo tự hành, thiết bị không người lái, radar và súng máy. Ước tính 40% sản lượng vũ khí hiện được chuyển đến Ukraine, trong khi khoảng 90% tổng sản lượng quốc phòng được xuất khẩu. Làn sóng đầu tư mới cũng giúp tạo thêm nhiều việc làm, khi tập đoàn STV chuyên sản xuất đạn pháo cho biết
sẽ nâng sản lượng từ 100.000 lên 300.000 đơn vị trong năm 2025 và tuyển thêm 1.000 lao động. Tập đoàn PBS cũng dự kiến tăng gấp đôi sản lượng động cơ tên lửa và UAV, trong khi tập đoàn Czechoslovak, đơn vị sở hữu cả nhà máy sản xuất xe quân sự Tacha, hiện đã có 14.000 nhân viên. Còn tại Slovakia, Dubny Čavnaď Váhom từng là nơi đặt các nhà máy sản xuất đạn dược khổng lồ cung cấp cho quân đội của khối hiệp ước Warsaw. Vào đầu những năm 1990, sản lượng giảm 90%, khiến hàng chục nghìn người thất nghiệp và các nhà máy sản xuất vũ khí lớn bị bỏ hoang. Từ đó, sản lượng vũ khí của Slovakia suy giảm nghiêm trọng và họ chỉ sản xuất khoảng 20.000 viên đạn pháo 155 ly mỗi năm. Nhưng từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, công việc sản xuất đang phục hồi trở lại. Theo đó, ngành công nghiệp quốc phòng dự kiến đóng góp khoảng 2% vào tăng trưởng kinh tế của Slovakia. Chính phủ nước này cũng sẽ chi 109 triệu đô la Mỹ để hồi sinh ngành công nghiệp sản xuất pháo và súng cối, đồng thời đặt mục tiêu tăng sản lượng đạn dược cỡ lớn từ 125.000 trong năm 2024 lên mức 200.000 vào năm nay. Quan hệ giữa hai nước tiệp khắc cũ. Trong quá khứ, đất nước tiệp khắc là một liên bang giữa Séc và Slovakia. Trong đó, Séc với vị trí nằm gần trung tâm châu Âu và nền tảng công nghiệp nặng, tiếp tục là đầu tàu kinh tế. Vì vậy, chính phủ tìm cách thúc đẩy sự phát triển ở Slovakia, nơi có lãnh thổ đồi núi và vùng đất nông nghiệp. Các chính sách tái phân phối thu nhập của nhà nước đã giúp thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, nhưng đến năm 1991, GDP bình quân đầu người của Séc vẫn cao hơn Slovakia khoảng 20%. Điều này đã tạo ra sự mâu thuẫn giữa hai bên khi mà người Séc không thích chính phủ trợ cấp cho nửa phía đông, còn người Slovakia không muốn số phận của họ nằm trong tay các quan chức ở Praha. Dù vậy thì trong một cuộc thăm dò dư luận, chỉ có khoảng 36% người Séc và 37% người Slovakia muốn chia tách. Nhưng mâu thuẫn kinh tế vẫn là một vấn đề nghiêm trọng và điều này đã bị các nhà chính trị đầy tham vọng lợi dụng. Trong khi Václav Klaus, thủ tướng Séc khi đó, là một nhà tư tưởng ủng hộ thị trường tự do, mong muốn đặt quốc gia của mình trong đội tiên phong của chủ nghĩa kinh tế tự do đang càn quét châu Âu và muốn tập trung quyền lực ở Praha, thì Vladimir Mečia, thủ tướng Slovakia, lại là một nhà lãnh đạo đảng theo chủ nghĩa bảo trợ truyền thống, đã tìm kiếm sự tự chủ cho đất nước và sử dụng quyền tiếp cận của mình đối với các tài sản quốc gia để duy trì cơ sở quyền lực chính trị của mình. Trước căng thẳng leo thang vì chủ nghĩa dân tộc, Tiệp Khắc đã giải tán trong hòa bình theo các quá trình trong nghị viện. Lãnh thổ của nó trở thành Cộng hòa Séc và Cộng hòa Slovakia, được chính thức lập ra vào ngày 1 tháng 1 năm 1993. Theo đó, Václav Klaus theo đuổi các mục tiêu tư nhân hóa nhanh chóng, biến Cộng hòa Séc trở thành một ngôi sao kinh tế ở Trung Âu, nhưng cũng tạo ra sự oán giận của công chúng với những người được hưởng đặc quyền trong chế độ cộng sản cũ và các công ty đa quốc gia nước ngoài được hưởng lợi một cách quá mức từ quá trình mở cửa. Ở phía bên kia, Vladimir Mečia lại thắt chặt quyền lực của mình ở Slovakia và cai trị như một nhà lãnh đạo nửa độc tài, từ đó làm chậm tiến trình gia nhập EU và khiến đất nước này trở thành một người ngoài cuộc trong khu vực, cho đến khi ông bị bãi nhiệm một cách dân chủ vào năm 1998. Hiện nay cả Cộng hòa Séc và Slovakia đều trở thành thành viên của NATO và EU. Hai nước cũng duy trì mối quan hệ thân thiện và cùng tham gia vào các nỗ lực chung của Liên minh châu Âu, điển hình như việc gửi vũ khí cho Ukraine để chống lại cuộc tấn công của Liên bang Nga. Slovakia từng được ca ngợi là một nước viện trợ hào phóng khi gửi đi xe tăng, đạn dược, tên lửa S-300 và thậm chí là cả phi đội MiG-29. Nhưng từ cuối năm 2023, khi Thủ tướng Robert Fico của Đảng Dân Chủ Xã hội Phương hướng trở lại cầm quyền, thì chính phủ nước này bắt đầu chuyển hướng. Họ đã ngừng viện trợ vũ khí cho Ukraine, chỉ trích lệnh trừng phạt Nga là có hại cho kinh tế châu Âu và thúc đẩy chính sách đối ngoại mang tính đa phương, không nghiêng hoàn toàn về phương Tây. Trái ngược hoàn toàn, Cộng hòa Séc lại nổi lên như một trong những quốc gia ủng hộ mạnh mẽ nhất cho Ukraine. Ngoài việc cung cấp pháo hạng nặng, xe tăng và bệ phóng tên lửa, được cho là góp phần vào việc đánh chìm tuần dương hạm Moscow của Nga, thì Séc còn chủ động trong các mối quan hệ quốc phòng từ thời chiến tranh lạnh để thu gom đạn pháo từ khắp nơi. Nước này đã thu mua khoảng 800.000 quả đạn pháo, với 300.000 quả theo chuẩn Liên Xô và 500.000 quả theo chuẩn NATO. Họ cũng xác định sẽ mua thêm khoảng 700.000 quả đạn khác, với tổng số tiền ước tính là 3,3 tỷ đô la Mỹ. Bên cạnh viện trợ vật chất, các lãnh đạo cấp cao của Séc còn thể hiện tinh thần sát cánh cùng Ukraine trên cả mặt trận ngoại giao,
Chẳng hạn như vào tháng 3 năm 2025, Tổng thống Petr Pavel đã gặp gỡ ông Zelensky ở Kiev và hai bên đã ra tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược. Đến tháng 5, thì Thủ tướng Séc Petr Fiala cũng khẳng định lại cam kết của đất nước mình đối với Ukraine trong tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu, đồng thời bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ đối với việc hỗ trợ quân sự và tái thiết sau xung đột. Ông Fiala nhấn mạnh rằng Séc sẽ tiếp tục phối hợp với các đồng minh EU để thực hiện sáng kiến quốc phòng nhằm cung cấp thêm đạn dược cho Ukraine, với mục tiêu cuối cùng là một nền hòa bình lâu dài và công bằng. Có thể thấy, dù có chung nguồn gốc thì giữa Séc và Slovakia vẫn có không ít những khác biệt từ ngôn ngữ, văn hóa và tôn giáo. Trải qua thời gian dài chia cắt, hai bên tiếp tục duy trì mối quan hệ thân thiết, nhưng khác nhau về chính sách kinh tế, tỷ lệ nhập cư và định hướng ngoại giao. Nhìn từ hiện tại, ý tưởng phục dựng một quốc gia tiệp khắc thống nhất đã trở nên xa vời, không phải vì mâu thuẫn mà vì cả hai đã bước vào những quỹ đạo riêng với bản lĩnh và lựa chọn riêng. Họ không còn là hai nửa của một khối mà là hai quốc gia độc lập, vừa gắn bó trong tình hữu nghị, vừa phát triển theo những con đường khác biệt, phản ánh đúng tinh thần của một cuộc chia tay văn minh trong lịch sử hiện đại châu Âu. Và trên đây là những thông tin về Cộng hòa Séc và Slovakia. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.